Vâng, chúng ta đang nói về UAE, hay nói một cách đầy đủ đó là các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Đây là một đất nước nhỏ bé, diện tích chỉ hơn 83.000 km vuông. Nhưng nếu mà nhìn xuống lòng đất của đất nước này thì câu chuyện lại hoàn toàn khác. Ở đó không phải là cát, không phải là sa mạc mà là tiền. Đó là hàng trăm tỷ đô la Mỹ dưới dạng dầu mỏ. Họ có nhiều dầu mỏ ra sao? Việc rút lui khỏi OPEC ảnh hưởng như thế nào? Nó có giúp người dân của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất giàu có hơn hay không? Theo các số liệu cập nhật gần đây, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đang sở hữu khoảng 111 tỷ thùng dầu đã được chứng minh. Con số này đặt họ vào nhóm top 7 hoặc top 8 quốc gia nhiều dầu mỏ nhất trên thế giới, ngang ngửa với những nước hay là Kuwait hay là Nga trong một số bảng xếp hạng. Để dễ hình dung, nếu mỗi ngày mà các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất khai thác khoảng 3 triệu thùng dầu, thì số dầu này đủ dùng trong hàng chục năm, thậm chí là hơn nửa thế kỷ nếu biết điều tiết. Nói cách khác, đây là một kho vàng đen đúng nghĩa, thứ đã biến một vùng sa mạc khô cằn thành một trong những trung tâm tài chính và xa hoa bậc nhất ở trên hành tinh. Nhưng điều thú vị là dầu của nước này không chỉ nhiều mà còn dễ khai thác, và phần lớn trữ lượng thì nằm ở tiểu vương quốc Abu Dhabi, một trong những tiểu vương quốc của nước này. Nơi này thì chiếm hơn 70% trữ lượng dầu của cả nước. Các mỏ dầu ở đây có chi phí khai thác khá thấp so với thế giới, nghĩa là mỗi thùng dầu bán ra, lợi nhuận thu về sẽ cực kỳ cao. Đây chính là lợi thế để giúp cho UAE không chỉ giàu mà còn rất giàu. Từ nền tảng đó, họ không chỉ dừng lại ở việc khai thác 3 đến 3,5 triệu thùng dầu mỗi ngày như hiện nay. Họ muốn khai thác nhiều hơn, nâng công suất lên khoảng 5 triệu thùng dầu mỗi ngày vào khoảng năm 2027. Nghĩa là gì? Nghĩa là họ không chỉ có dầu mà còn có tham vọng phải đào, phải lấy thật nhiều dầu hơn nữa. Và chính tham vọng này là mấu chốt dẫn đến một quyết định gây chấn động, rời khỏi OPEC. Rời khỏi OPEC để kiếm được nhiều tiền hơn và rời khỏi OPEC để thịnh vượng hơn nữa. Nhưng bây giờ họ đã rất thịnh vượng rồi phải không nào? Thế thì các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là một trường hợp rất lạ đời nếu so với phần còn lại của thế giới. Diện tích thì không lớn, dân số thì không đông, nhưng lại rất là thịnh vượng. Tính đến khoảng năm 2025, năm 2026, dân số của họ rơi vào khoảng từ 9,5 cho đến 10 triệu người. Nhưng điều đặc biệt là chỉ trên 10% dân số là công dân bản địa. Nghĩa là chỉ tầm 1 triệu người thực sự mang quốc tịch các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, còn lại là những người nhập cư từ khắp nơi trên thế giới đến đây và làm thuê. Và cái nhóm nhỏ này chính là những người hưởng lợi lớn nhất từ nguồn tài nguyên dầu mỏ khổng lồ của đất nước. Chính vì dân số bản địa quá ít nên chia đều tài nguyên và thu nhập, mức sống của người UAE cao một cách khó tưởng tượng nổi. Quan trọng hơn, họ không chỉ có thu nhập mà còn có tài sản quốc gia tích lũy qua nhiều thập kỷ khai thác dầu, đặc biệt là thông qua các quỹ đầu tư nhà nước, ví dụ như là Abu Dhabi chẳng hạn. Đây là một trong những quỹ lớn nhất thế giới với hàng trăm tỷ đô la Mỹ đầu tư toàn cầu. Và bạn có biết quỹ này đầu tư vào đội bóng nào không? Sự giàu có của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất không chỉ nằm trên giấy tờ mà còn thể hiện rất rõ trong đời sống. Người dân bản địa gần như không phải lo về những nhu cầu cơ bản, đi học, đi khám chữa bệnh đều được nhà nước hỗ trợ rất mạnh. Nhiều người còn được cấp đất, cấp nhà, thuế thu nhập cá nhân gần như không tồn tại đối với công dân. Điều đó tạo ra một xã hội mà ở đó, tầng lớp những người bản địa sống ở mức dư giả ngay từ thời điểm xuất phát. Nói theo kiểu Việt Nam của chúng ta, đó là đã vượt cả vạch đích rồi. Khác hoàn toàn với việc phải tích lũy từng tí một như ở nhiều nơi khác. Nhưng nếu chỉ nhìn vào con số thì chưa đủ để hiểu họ giàu đến mức nào. Phải nhìn vào cách họ xây dựng đất nước. Tiêu biểu đó là tháp Khalifa, tòa nhà cao nhất thế giới với chiều cao 828 m. Đây không chỉ là một công trình kiến trúc mà là một lời tuyên ngôn. Họ muốn đứng ở đỉnh cao theo đúng nghĩa đen, chọc trời. Tòa nhà này đã biến Dubai từ một thành phố sa mạc trở thành một biểu tượng toàn cầu, nơi bất kỳ ai nhắc đến cũng phải trầm trồ và thán phục. Không chỉ dừng lại ở đó, họ còn làm những thứ mà nhiều nước khác thậm chí không dám nghĩ đến. Al Jubairah là một ví dụ điển hình. Họ đổ cát ra biển, tạo thành một hòn đảo hình cây cọ khổng lồ. Trên đó là hàng loạt biệt thự và khu nghỉ dưỡng siêu sang. Đây không phải là một dự án phục vụ nhu cầu sinh tồn mà là dự án phục vụ đẳng cấp. Nó thể hiện một điều rất rõ. Có tiền, có công nghệ, họ sẵn sàng vẽ lại bản đồ theo ý của mình. Sự xa hoa còn thể hiện ở những biểu tượng ví dụ như là Al Arab, khách sạn được mệnh danh là 7 sao. Giá một đêm rất cao với nội thất dát vàng, dịch vụ ở mức gần như hoàn hảo. Và tất nhiên, những nơi như vậy không phải là dành cho số đông mà là nơi để giới siêu giàu thể hiện vị thế của mình. Điều thú vị là sự giàu có của UAE còn xuất hiện trong những chi tiết rất bình thường nhưng lại gây sốc với phần còn lại của thế giới. Đó là những câu chuyện truyền kỳ như việc cảnh sát Dubai lái siêu xe
không phải vì cần thiết mà vì lái như thế cho thấy mình giàu và mình đẹp. Rồi là trong trung tâm thương mại có cả khu trượt tuyết trong nhà, nơi có thể chơi với tuyết giữa sa mạc nóng đến 40 độ. Thậm chí có cả máy bán vàng tự động, nơi mua vàng giống như là mua nước ngọt. Điều này giống như chuyện viễn tưởng nhưng lại là một thực tế hàng ngày ở UAE. Nhưng thịnh vượng như vậy là chưa đủ, họ vẫn muốn thịnh vượng và muốn kiếm nhiều tiền hơn nữa. Thế nên họ đã quyết định rút lui khỏi OPEC. Và để hiểu vì sao việc UAE rút lui khỏi OPEC thì chúng ta phải hiểu OPEC thực chất là gì. Đây không chỉ đơn giản là một tổ chức mà nó giống như một liên minh quyền lực của các nước xuất khẩu dầu mỏ. OPEC được thành lập từ năm 1960, hình như là ngày nào trên TV người ta cũng nói đến OPEC, bởi vì họ có nhiệm vụ điều phối sản lượng dầu giữa các thành viên để kiểm soát giá dầu của toàn cầu. Hiểu nôm na, OPEC giống như một liên minh bán hàng. Nếu tất cả cùng bơm nhiều dầu thì giá sẽ rẻ, nhưng nếu cùng hạn chế sản lượng thì giá sẽ tăng. Và OPEC tồn tại để đảm bảo các nước trong thành viên không phá giá lẫn nhau. Trong suốt nhiều thập kỷ, tổ chức này đã nhiều lần khiến thế giới phải chao đảo, đặc biệt là cú sốc dầu mỏ vào những năm 1970. Nhưng UAE không phải là nước điều phối OPEC. Trong OPEC, Ả Rập Xê Út mới là nước đóng vai trò điều phối. Đây mới là nước có sản lượng lớn nhất, có công suất dự phòng lớn nhất và thường là nước đưa ra quyết định cuối cùng. Các nước khác, bao gồm cả UAE, về cơ bản phải chơi theo luật chung. Và chính cái luật chung này lại trở thành vấn đề. Bởi vì khi bạn là một quốc gia có khả năng tăng sản lượng mạnh như UAE, việc bị giới hạn sản lượng giống như có mỏ vàng nhưng bị cấm đào, nó không chỉ là vấn đề về mặt kỹ thuật mà còn liên quan đến lợi ích. Cuối tháng 4 của năm 2026, UAE đã chính thức tuyên bố rời khỏi OPEC sau hơn nửa thế kỷ gắn bó. Đây không phải là một quyết định bộc phát mà là kết quả của nhiều năm tích tụ mâu thuẫn và chiến lược phát triển mới. Nhưng dù có dấu hiệu từ trước thì khi thông tin chính thức được công bố, thị trường dầu vẫn giật mình. Điều đáng nói là quyết định này có hiệu lực gần như ngay lập tức, tức là từ đầu tháng 5, một vài ngày thôi, không có giai đoạn chuyển tiếp. Điều này cho thấy UAE đã chuẩn bị rất kỹ và sẵn sàng bước vào một cuộc chơi mới, nơi họ tự quyết định tất cả chứ không dựa vào OPEC nữa. Nhưng tại sao họ lại bỏ chơi với OPEC? Thứ nhất, họ không muốn bị giới hạn sản lượng nữa. Bởi vì trong OPEC, mỗi nước được phân một hạn ngạch cụ thể. Nhưng với UAE, hạn ngạch đó ngày càng trở nên chật chội. Họ muốn bơm nhiều dầu hơn. Họ có mỏ, có công nghệ, có khả năng tăng sản lượng nhưng lại không được phép khai thác hết. Giống như việc bạn bây giờ có một cửa hàng đông khách nhưng bị yêu cầu chỉ được bán một nửa số hàng mỗi ngày. Lâu dài điều đó trở thành một sự lãng phí khổng lồ. Thứ hai là bài toán tiền bạc. Dầu mỏ vẫn là nguồn thu lớn nhất của UAE. Giá mà đang cao bây giờ tăng thêm vài trăm nghìn thùng mỗi ngày thì lại mang về bao nhiêu tiền. Bây giờ thế giới vẫn đang phụ thuộc vào năng lượng hóa thạch thì đây là cơ hội mà họ không muốn bỏ lỡ. Và cũng là một vấn đề tiếp theo, vấn đề mâu thuẫn nội bộ, đặc biệt với Ả Rập Xê Út. UAE đã nhiều lần không hài lòng với cách phân bổ hạn ngạch. Họ cảm thấy mình có tiềm năng lớn nhưng không được phân bổ hạn ngạch đủ nhiều. Và khi lợi ích không đồng nhất, việc tách ra chỉ còn là vấn đề thời gian. Họ không chỉ muốn là một nước xuất khẩu dầu mà còn muốn tối đa hóa giá trị tài nguyên trong giai đoạn trước khi thế giới chuyển sang năng lượng xanh và năng lượng sạch. Bây giờ cái hàng của mình đang được giá thì phải bán chứ. Tại sao cứ găm hàng, tại sao cứ ém hàng như vậy? Họ hiểu rằng vài thập kỷ tới có thể là thời điểm cuối cùng dầu mỏ còn giữ vai trò trung tâm. Và khi cơ hội đang trước mắt, khi mà chốt được giá cao, họ không muốn ràng buộc. Quyết định rút lui khỏi OPEC của UAE cũng xảy ra trong một bối cảnh nhạy cảm của thế giới, đặc biệt là khu vực Trung Đông. Đó là căng thẳng liên quan đến eo biển Hormuz, tuyến vận chuyển dầu quan trọng nhất thế giới, đang khiến thị trường năng lượng trở nên bất ổn. Chúng ta biết rằng 1/5 lượng dầu toàn cầu đi qua eo biển này mỗi ngày, chỉ cần một sự gián đoạn nhỏ, giá dầu cũng tăng vọt. Trong bối cảnh đó, việc bị ràng buộc bởi một cơ chế tập thể như OPEC trở thành bất lợi và họ cần một sự linh hoạt để phản ứng nhanh với thị trường. Điều mà OPEC với các cuộc họp, thương lượng và thỏa hiệp không thể cung cấp kịp thời theo nguyện vọng của UAE. Còn với OPEC, khi một thành viên rời đi, chắc chắn tổ chức này bị ảnh hưởng bởi vì sức mạnh của họ nằm ở sự đoàn kết. Càng nhiều nước tuân thủ hạn ngạch, mua bao nhiêu bán bao nhiêu, khả năng kiểm soát giá càng tốt. Khi mà một nước đi mất rồi thì tiền lệ sẽ được tạo ra. Điều đáng lo ngại là những nước khác nhìn vào. Tức là nếu ông kia có thể rời đi để theo đuổi lợi ích riêng thì tôi tại sao lại không làm điều tương tự? Và nếu điều đó xảy ra, OPEC sẽ không còn giá trị thực sự quá lớn của mình nữa. Nếu nhìn rộng hơn, đây có thể không chỉ là câu chuyện của UAE. Nó là dấu hiệu cho thấy trật tự năng lượng toàn cầu đang bước vào một giai đoạn mới, nơi các quốc gia không còn muốn chơi theo luật chung mà muốn tự viết lại luật cho chính mình. Cảm ơn vì quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành.
cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.